Dự đoán chiêm tinh mùa song tử Gemini 2021 sẽ mang đến cho các bạn điều gì? Phát hành ngày 18 tháng 5 năm 2021. Vậy là chúng ta lại chuẩn bị đón mùa song tử năm 2021 cùng với những sự kiện sôi động vốn có của mùa song tử. Mời các bạn cùng Chelsea suy nghĩ xem song tử Gemini 2021 sẽ mang lại những sự kiện nào trong trải đường chúng ta đi nhé. Mùa song tử 2021 sẽ bắt đầu vào ngày 20 và ngày 21 tháng 5 tùy vào địa điểm nơi bạn ở và mang đến 3 bản nâng cấp. Một là siêu trăng máu toàn phần, 2 là nhật thực toàn phần và 3 là lần vuông góc thứ 2 của sao Thổ trong năm 2021. Tất cả năng lượng vũ trụ này làm cho mùa song tử trở thành một thời điểm của sự thay đổi, phát triển, đổi mới và phản chiếu. Thực sự, chúng ta sẽ có rất nhiều chiều năng lượng tương hỗ trong mùa này, trong khi Chelsea đang cảm thấy rất háo hức. Tuyệt vời các bạn ạ! Như chúng ta thấy, song tử là biểu tượng được đại diện bởi các cặp song sinh. Một cặp song sinh là sinh tử và một bên là bất tử. Và chính quan điểm kết này mà tất cả chúng ta có thể khai thác sức mạnh của mùa song tử này. Tuyệt vời chưa? Chúng ta có thể giữ tâm trí của mình tập trung vào ở đây và hiện tại, và cuộc sống mà chúng ta được làm chủ. Nhưng chúng ta cũng có thể cho phép tâm trí của mình mở rộng đến các cảnh giới cao hơn và khai thác trí tuệ không phải từ thế giới này. Năng lượng nhật thực cung cấp cho chúng ta trong suốt thời đoạn này cũng đóng vai trò như một cầu nối, hướng dẫn chúng ta từ trạng thái ý thức này sang trạng thái ý thức tiếp theo. Mùa song tử cũng mang lại một số cơ hội để phát triển tinh thần và thăng cấp trong sứ mệnh linh hồn của chúng ta. Hãy luôn kết nối chặt chẽ với vũ trụ bên trong của bạn, vì nó chắc chắn sẽ đóng vai trò như một kim chỉ nam. Và dưới đây là những ngày chính trong mùa song tử và những gì chúng ta có thể mong đợi từ nó. Sự kiện 1 ngày 20 tháng 5 là khi mặt trời bước vào dấu hiệu hoàng đạo song tử tại cổng Pleiades. Mặt trời đi vào cung song tử vào ngày 21 tháng 5 tùy thuộc vào múi giờ của bạn, cũng trùng với đỉnh của cổng Pleiades hay còn gọi là sao Mạng trong dân gian của Việt Nam. Pleiades được cho là quê hương của một chủng tộc người ngoài hành tinh tiên tiến, và trong thời gian cổng thông tin mở, chúng ta có thể truy cập trí tuệ Pleiadian một cách dễ dàng hơn. Các bạn có thể tìm hiểu những khái niệm về cổng Pleiades hay Pleiadian sao Mạng ở Wikipedia nhé. Sự kiện thứ hai, vào ngày 23 tháng 5, sao Thổ sẽ đi ngược dòng. Sao Thổ đi ngược dòng hàng năm khuyến khích chúng ta xem lại các sự kiện kể từ tháng 9 năm 2020 và suy ngẫm về những quyết định chúng ta đã đưa ra và những gì chúng ta cần phải chịu trách nhiệm. Sao Thổ ngược dòng thường là thời gian rèn luyện tính kiên nhẫn và làm chủ hành động của chúng ta. Nếu bạn có vấn đề cần giải quyết, hãy kiên nhẫn, vì bạn có thể thấy rằng sao Thổ ngược dòng giúp mang lại rất nhiều thông tin hơn. Sự kiện thứ ba, vào ngày 26 tháng 5 là ngày sẽ có siêu trăng máu toàn phần ở Nhân Mã. Đây vừa là siêu trăng vừa là nhật thực toàn phần nên nó khá hiếm và cực kỳ mạnh. Các siêu trăng chỉ ra rằng mặt trăng gần trái đất hơn bình thường, có nghĩa là các tác động năng lượng của nó mạnh hơn. Bất cứ khi nào chúng ta có nguyệt thực toàn phần, mặt trăng sẽ có màu hơi đỏ. Đó là lý do tại sao nó được gọi là trăng máu. Toàn phần nguyệt thực là thời điểm có nhiều thay đổi và biến đổi. Chúng ta có thể cảm thấy bản thân đang trải qua một quá trình của những dấu hiệu cái chết và sự tái sinh, death and rebirth. Hoặc chúng ta có thể nhận thấy những thay đổi đột ngột đang diễn ra mà chúng ta phải thích nghi và phát triển. Khi nhật thực này rơi vào cung Nhân Mã, chúng ta có thể tìm thấy những khôn ngoan mới mẻ, hoặc thậm chí là những bí mật đang lộ diện đòi hỏi chúng ta phải tiến hóa hoặc thay đổi cách tiếp cận của mình. Đó chính là lột xác đó các bạn ạ. Mặc dù năng lượng nhật thực này có thể rất mãnh liệt và chắc chắn khuấy động những cảm xúc sâu sắc hơn, đen tối hơn của chúng ta, nhưng mùa song tử mà, mặt thứ hai của nó chính là nguồn năng lượng hỗ trợ đang nhẹ nhàng chảy vào chúng ta đấy. Sự kiện thứ 4 là ngày 29 tháng 5, sao Thủy sẽ đi ngược dòng. Hành tinh cai trị của song tử là sao Thủy, bước vào lần ngược dòng thứ 2 trong năm 2021. Đây là thời gian để chúng ta tạm dừng hoặc nhấn nút pause, dồn năng lượng và quan sát, ngắm nhìn, vì chúng ta sẽ tiếp tục có năng lượng toàn phần tràn vào.
Hãy sử dụng thời gian tạm ngưng này để suy ngẫm, làm việc với những gì mình đã có và nhặt lên các dự án đã từng bị lãng quên. Sự kiện thứ 5 ngày mùng 2 tháng 6, sao Kim sẽ di chuyển nằm trong dấu hiệu cự giải. Sao Kim di chuyển vào cung cự giải đầy trực giác và ướt át. Với sao Kim trong cung cự giải, chúng ta nhạy cảm hơn và kết nối với cảm xúc thật của mình. Cảm xúc của chúng ta có thể là la bàn của chúng ta. Hãy bình tĩnh với những gì sắp xảy ra và cố gắng hết sức để làm theo những cảm xúc được ủng hộ nhất nhé. Sự kiện thứ 6 ngày mùng 10 tháng 6, nhật thực trăng non ở Song Tử. Nhật thực thường đi theo từng cặp, vì vậy đây là nhật thực thứ 2 và là cuối cùng của mùa. Nhật thực này mở ra một cánh cửa dẫn đến một trạng thái ý thức mới và nâng cao. Có thể chúng ta chưa thể hiểu được mọi thứ, nhưng hãy biết rằng những cơ hội mới đang đến gần. Đây là thời điểm để thực sự trở thành người làm chủ tâm trí của chúng ta và chuyển sang tư duy mở rộng, phong phú, thay vì suy nghĩ, hạn chế hoặc dựa trên nỗi sợ hãi. Sức mạnh của tâm trí là chìa khóa ở đây. Sự kiện thứ 7 ngày 11 tháng 6, sao hỏa ở lịch sư tử Leo. Sao hỏa di chuyển vào dấu hiệu sư tử Leo nóng bỏng. Sao hỏa thích ở trong cung lửa này vì sẽ mang đến cho chúng niềm đam mê lãng mạn, vui vẻ và phiêu lưu. Đây là một năng lượng sáng tạo cao và rất năng động. Với tất cả năng lượng nhật thực này tạo ra một sự khuấy động, chúng ta có thể khai thác nguồn năng lượng này của sao hỏa để nhận được nguồn động lực tốt đẹp. Sự kiện 8 ngày 14 tháng 6, khi sao Thiên Vương vuông góc sao Thổ. Sao Thổ vuông góc sao Thiên Vương là một năng lượng chiêm tinh chính mà chúng ta đang làm việc trong suốt cả năm nay, năm 2021 này. Lần vuông góc đầu tiên trong những lần vuông góc của hai hành tinh này xảy ra vào ngày 17 tháng 2 năm 2021, và bây giờ chúng ta có lần vuông góc thứ 2. Tuy nhiên lần này sao Thổ đang lội ngược dòng nhé. Hiện tượng này có thể khiến chúng ta thay đổi với những biểu hiện tràn đầy năng lượng, và nó sẽ hướng dẫn chúng ta phản xạ nhanh hơn và kiên nhẫn hơn thay vì hành động. Sao Thổ sẽ vuông góc sao Thiên Vương lần cuối cùng trong năm nay vào ngày 24 tháng 12, các bạn nhớ nhé. Sự kiện thứ 9 ngày 20 tháng 6, sao Mộc sẽ ngược dòng. Ngay trước khi mặt trời chuẩn bị rời Song Tử để đến với cự giải, hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời của chúng ta sẽ đi ngược dòng. Đó là sao Mộc sẽ đi ngược dòng các bạn ạ. Điều này cung cấp cho chúng ta tổng cộng 4 hành tinh chính trong quá trình quay ngược lại, bao gồm sao Thủy, sao Thổ, sao Diêm Vương. Bây giờ chúng ta có một chủ đề chung trong bầu trời vũ trụ của chúng ta là làm chậm lại, tạm dừng và linh hoạt hơn. Trong quá trình ngược dòng của sao Mộc, nó sẽ phóng đại điểm đỉnh của đường cong giữa Bảo Bình và Song Ngư. Vì vậy, chúng ta có thể nhận thấy các chủ đề xoay quanh sự đổi mới và sáng tạo. Sẽ còn nhiều điều nữa sẽ đến, hãy nhớ theo dõi nhé. Sự kiện 10 ngày 20 và 21 tháng 6, tức là ngày hạ chí. Mùa Song Tử sắp kết thúc khi mà trời di chuyển vào cung cự giải. Đây cũng là ngày hạ chí tháng 6, ngày dài nhất trong năm ở bán cầu Bắc và ngày ngắn nhất trong năm ở bán cầu Nam. Hạ chí là khoảng thời gian thiêng liêng, nơi bức màn ngăn cách giữa các chiều không gian mỏng và các đường năng lượng của trái đất hoạt động mạnh hơn. Và chúng ta bước sang thủ lĩnh của các cung nước, cung cự giải. Hẹn gặp lại các bạn ở chương sau nhé.